Cậu bé thả một chiếc lồng cá cỡ lớn xuống biển. Tiếp đó, người cha lặn xuống, ông đặt chiếc lồng cá vào một khe đá ngầm, rồi dùng đá san hô đè lên phía trên để tránh bị sóng biển cuốn trôi, đồng thời còn giúp ngụy trang chiếc lồng. Ông lần lượt đặt từng tảng san hô lên trên lồng cá, cho đến khi toàn bộ chiếc lồng được che kín mới dừng lại. Sau đó ông nổi lên mặt nước và bảo con trai lấy vài con cá chết, rồi tiếp tục lặn xuống lần nữa. Ông bỏ toàn bộ số cá chết vào trong lồng. Nhìn cách làm của ông ấy, tôi không khỏi hoài nghi, chỉ đặt một chiếc lồng cá như vậy thì bắt được bao nhiêu cá chứ? Nhưng câu trả lời lại khiến tôi kinh ngạc. Ngày hôm sau, hai cha con chèo thuyền buồm nhỏ đến vị trí đặt lồng. Người cha mang chân vịt lặn và nóng lòng lặn xuống ngay lập tức. Để tránh chiếc thuyền bị trôi đi, ông dùng dây buộc thuyền vào gành đá. Sau đó tìm đến chiếc lồng cá, nhìn qua lớp lưới, bên trong toàn là những con cá lớn. Quá phấn khích, ông lập tức nổi lên mặt nước để báo tin vui cho con trai, rồi lại lặn xuống gỡ những tảng san hô ra. Ông không quên đưa máy quay vào sát chiếc lồng để ghi lại cảnh tượng bên trong. Ôi trời ơi, toàn là những con mực khổng lồ, trong lồng có tới 5-6 con mực. Không ngờ chỉ một chiếc lồng lại thu hoạch lớn đến vậy. Nhìn mà tôi vô cùng ngưỡng mộ. Người cha vui mừng ra mặt, nhanh chóng dỡ toàn bộ san hô đè trên lồng ra, rồi kéo chiếc lồng nổi dần lên mặt nước. Những con mực bên trong vẫn chưa hề hay biết nguy hiểm đang đến gần, chúng vẫn tung tăng bơi lội. Chỉ vài chục giây sau, chiếc lồng đã lên khỏi mặt nước. Cậu con trai nhận lấy chiếc lồng và kéo thẳng lên chiếc thuyền phao. Nhìn thành quả đầy ắp trong lồng, cậu bé vui sướng vô cùng, nhanh tay bắt từng con mực ra ngoài. 1 con, 2 con, 3 con. Tổng cộng có 5 con mực, đủ để chất đầy cả một giỏ lớn. Vậy một giỏ mực này bán được bao nhiêu tiền? Sau đó họ mang đến điểm thu mua hải sản để cân. Sau khi cân xong, số mực này nặng tổng cộng 11 kg. Do giá mực không cao bằng cá mú nên chỉ bán được khoảng 1.650 peso, tương đương khoảng 700.000 Việt Nam đồng. Các bạn thấy có đáng không? Cậu bé thả một chiếc lồng cá to như chiếc quan tài xuống biển. Không ai ngờ rằng chính chiếc lồng tưởng chừng bình thường lại mang về một khoản tiền lớn, giúp họ kiếm được vài chục triệu đồng. Không tin thì hãy tiếp tục theo dõi. Sau khi chiếc lồng chìm xuống đáy biển, người cha lặn xuống chỉnh lại vị trí của lồng, rồi quan sát khu vực xung quanh để xem mật độ cá xuất hiện, bởi vị trí đặt lồng vô cùng quan trọng. Nếu đặt đúng chỗ sẽ trúng đậm, còn đặt sai chỗ có thể trắng tay. Và để tăng cơ hội thành công, mồi nhử chắc chắn không thể thiếu. Cậu bé tách thịt khỏi những con cá tươi, rồi băm nhỏ phần thịt cá, như vậy sẽ hấp dẫn cá hơn. Sau đó dùng khăn bọc toàn bộ thịt cá lại và đưa cho cha mình. Người cha cầm mồi cá rồi lặn xuống biển lần nữa. Ông rải toàn bộ thịt cá vào trong lồng, nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Ông còn rải thêm một ít bên ngoài lồng để thu hút cá kéo đến. Sau khi hoàn tất, chiếc lồng đã được bố trí xong. Nhìn kìa, người vừa rời đi là cá đã kéo tới tranh nhau ăn mồi. Nếu bạn nghĩ chiếc lồng này chỉ bắt được những con cá nhỏ thì bạn đã nhầm to rồi. Vậy thì chiếc lồng này có thật sự giúp họ kiếm được vài chục triệu không? Đáp án sẽ sớm được hé lộ. Ngày hôm sau, người cha quay lại đáy biển, tìm đến chiếc lồng cá. Ông ghé mắt nhìn vào bên trong. Ôi trời đất ơi, bên trong đầy ắp cá. Quá phấn khích, ông lập tức đưa máy quay vào trong lồng. Bên trong có đủ loại cá lớn nhỏ khác nhau, đặc biệt 2 con cá mú giá trị cao trông vô cùng bắt mắt. Ông lập tức nổi lên mặt nước, bảo con trai lấy một sợi dây rồi lại lặn xuống. Ông buộc sợi dây vào chiếc lồng cá, rồi dồn hết sức kéo chiếc lồng lên trên. Khi chiếc lồng dần dần nổi lên, những con cá trong lồng cũng bắt đầu bất an, nhưng chúng vẫn chưa biết nguy hiểm đã ập đến. Chẳng bao lâu, chiếc lồng đã được kéo lên khỏi mặt nước. Hai cha con hợp sức nhấc chiếc lồng lên thuyền. Người cha mở miệng lồng cá ra, rồi đổ toàn bộ cá vào khoang thuyền. Chỉ trong chớp mắt, cả khoang thuyền đã đầy ắp. Không ngờ chỉ một chiếc lồng lại thu được nhiều cá đến như vậy. Cậu bé vui đến mức còn tạo dáng ăn mừng. Sau khi bán số cá này, họ thu về tổng cộng 6.100 peso. Nếu đặt thêm vài chiếc lồng nữa, chẳng phải mỗi ngày kiếm hơn chục nghìn là chuyện dễ sao? Để đạt được tự do tài chính, một lão ngư dân 60 tuổi đã dựng trong rừng ngập mặn một hệ thống bẫy cá liên hoàn vô cùng độc đáo. Mỗi ngày có thể thu được hàng trăm cân cá. Chỉ dựa vào chiếc bẫy này, ông có thể nuôi sống cả gia đình lớn. Ông lão là ngư dân địa phương, cả đời đánh bắt cá nên ông rất am hiểu đủ loại bẫy. Chiếc bẫy hôm nay ông muốn làm cần rất nhiều tre. Trước tiên, ông chẻ tre ra, sau đó tách thành những nan tre có kích thước đều nhau. Trong việc xử lý tre, ông lão cũng có phương pháp riêng của mình. Chỉ trong một ngày, ông đã làm xong cả đống nan tre. Sau đó, ông bắt đầu đan những nan tre này lại, khoảng cách giữa các nan phải thật đều. Như vậy cá nhỏ có thể tự do bơi ra vào, chỉ giữ lại những con cá lớn hơn. Đây cũng là cách tránh đánh bắt tận diệt. Kỹ thuật đan tre là kỹ năng không thể thiếu của những ngư dân lâu năm. Nhờ sự cẩn mẫn của ông, toàn bộ phần tre đã được đan xong. Sau đó,
Ông lái thuyền vào rừng ngập mặn, dựng vách tre quanh những cọc gỗ đã được cố định. Những cọc gỗ này chính là khung xương của toàn bộ chiếc bẫy, có tác dụng giữ cho vách tre luôn vững chắc. Việc dựng chiếc bẫy này là một công trình rất lớn, nên ông lão cũng gọi hai người con trai đến giúp. Dựa theo hình dáng của các cọc gỗ, họ quay thành một bẫy chính hình quả đào. Sau đó, men theo lối vào của bẫy chính, họ dựng thêm một bẫy phụ cũng có hình quả đào. Miệng của cả hai bẫy đều thu hẹp vào trong, như vậy cá đã vào thì khó mà thoát ra. Sau khi dựng xong hai chiếc bẫy, họ tiếp tục dựng hàng rào tỏa ra từ miệng bẫy. Hàng rào này có tác dụng dẫn cá đi vào. Toàn bộ hàng rào dài tới 80 mét. Sau đó, phía còn lại cũng được quây bằng vách tre kéo dài thẳng vào rừng ngập mặn. Cả hệ thống bẫy gần như bao quanh hơn nửa khu rừng ngập mặn, khung cảnh quả thật vô cùng hoành tráng. Ngày hôm sau, ông lão đến phía trên bẫy chính, có thể thấy bên trong có khá nhiều cá đang bơi, những con nổi trên mặt nước phần lớn là cá trê. Bên dưới cũng có một số loài cá khác, chủ yếu là cá rỉa và cá thỏi lòi. Rừng ngập mặn là nơi giao thoa giữa nước mặn và nước ngọt, vì vậy cá trê và cá rỉa xuất hiện rất nhiều. Lúc này ông lão vẫn chưa vội vớt cá, bởi vẫn còn rất nhiều cá đang tiến vào trong bẫy, điều đó có thể thấy qua những vách tre đang rung lên. Chiếc bẫy này được kéo dài khắp rừng ngập mặn. Mỗi khi nước biển rút, cá sẽ bơi ngược dòng đi lên, bị mồi ở cuối hàng tre thu hút, chúng sẽ tiến vào bẫy phụ, rồi cuối cùng đi vào bẫy chính. Hệ thống bẫy hình quả đào liên hoàn như vậy, chỉ những ngư dân dày dạn kinh nghiệm mới nghĩ ra được. Sau khi chờ khoảng nửa tiếng, cá đã vào bẫy gần hết. Ông lão bắt đầu vớt cá. Vừa đưa vào xuống, những con cá cảm nhận nguy hiểm liền vùng vẫy dữ dội. Một mẻ này ít nhất cũng hơn chục cân, phải nhờ con trai hợp sức mới kéo lên được. Chiếc vợt này cũng được thiết kế riêng, chỉ cần kéo dây là có thể đổ cá ra rất dễ dàng. Mẻ thứ hai cũng đầy ắp cá, nhìn thôi cũng thấy vô cùng sung sướng. Chỉ hai mẻ vợt đã chiếm gần nửa khoang thuyền. Mẻ nào cũng thu hoạch đầy tay, quả thật quá đã. Sau này chỉ cần mỗi ngày đến vớt một lần là không lo thiếu cá để ăn. Cứ mỗi lần chiếc vợt được kéo lên, số cá vớt được cũng dần ít đi. Sau khi vớt hết toàn bộ cá bên trong, chúng phủ kín cả khoang thuyền. Phần lớn là cá trê và cá rỉa. Ngoài ra còn có một con cá nóc. Ông lão lập tức thả con cá nóc về tự nhiên. Video hôm nay đến đây là hết. Nếu yêu thích, nhớ nhấn thích và theo dõi nhé. Hai anh em một lần nhập thẳng từ Trung Quốc hơn chục chiếc lồng cá, chuẩn bị dùng chúng để làm một mẻ thật lớn, kiếm đủ tiền cưới vợ. Trước tiên, họ bổ những quả dừa ra. Ở nơi họ sống, dừa có giá rất rẻ. Với người dân địa phương, dừa đã quá quen thuộc. Nhưng dùng cơm dừa làm mồi nhử thì rốt cuộc là để bắt loài gì, hiện giờ vẫn chưa ai biết. Sau khi lấy phần cơm dừa ra, họ liền cắt nhỏ nó. Sau đó cho từng miếng cơm dừa đã cắt vào từng chiếc lồng cá. Hai anh em rất hy vọng những chiếc lồng này sẽ mang lại bất ngờ, bởi trước đây họ thường dùng loại lồng lớn truyền thống, còn kiểu lồng này thì đây là lần đầu sử dụng. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, họ cũng không quên dọn dẹp hiện trường, nhặt hết vỏ dừa cho vào thuyền. Họ hiểu rất rõ rằng nếu không có môi trường tốt thì cũng chẳng thể có nguồn lợi tốt. Sau đó, họ xách lồng đến khu vực lặn. Hai anh em đã có 30 năm kinh nghiệm đánh bắt, nên vị trí đặt lồng cá đều được họ lựa chọn rất kỹ càng. Khu vực nước nông này chính là mục tiêu của họ. Họ lần lượt thả từng chiếc lồng xuống. Sáng hôm sau, họ đã đến từ rất sớm. Lúc này nơi đây đã lên chiều. May là họ vẫn nhớ rất rõ vị trí đặt từng chiếc lồng. Không lâu sau, họ tìm thấy chiếc lồng đầu tiên. Không ngờ thứ mắc trong lồng lại là cua. Thật không ngờ cua cũng ăn cơm dừa. Chẳng lẽ đây gọi là cua dừa sao? Thu hoạch của chiếc lồng này khá ổn, có tới hơn chục con. Chiếc lồng thứ hai cũng thu được gần giống chiếc đầu tiên. Nếu lồng nào cũng được nhiều như vậy thì hôm nay chắc chắn họ sẽ kiếm được một khoản. Những chiếc lồng tiếp theo cũng không làm hai anh em thất vọng. Mỗi lồng đều có hơn chục con cua. Khi từng lồng cua được đổ vào khoang thuyền, số cua bên trong cũng ngày càng nhiều. Tuy những con cua này không quá lớn, nhưng đây lại là mặt hàng rất được săn đón. Xem ra ngày hai anh em kiếm đủ tiền cưới vợ đã không còn xa. Hai anh em cũng không giấu nổi niềm vui trong lòng. Dù lũ cua bám rất chặt, khiến việc đổ khỏi lồng khá khó khăn, nhưng họ chẳng hề nóng vội, mà kiên nhẫn bắt từng con cua ra. Khi chiếc lồng cua cuối cùng được đổ ra, cả khoang thuyền đã được phủ kín đầy ắp, ít nhất cũng phải hơn trăm con. Nguồn lợi dồi dào như vậy, các bạn có thấy ngưỡng mộ không? Cái đầu to cùng lớp hoa văn đầy mình, nếu bị thứ này cắn một phát, không chết cũng phải lột một lớp da. Người đàn ông lại vác bao tải đi bắt cá. Nơi đây là một khu rừng mưa nhiệt đới bí ẩn, đừng thấy nước ở đây không sâu mà nghĩ những thứ dưới lớp bùn là đơn giản. Nếu may mắn, bạn có thể thu được cá đủ ăn cả tuần. Còn nếu không may, bạn có thể gặp phải những con lươn nặng vài chục cân. Mà lươn ở đây có thể còn mang hoa văn như hình xăm. Không biết chiếc lồng cá đầu tiên sẽ thu được gì đây. Sau khi dọn sạch đám cỏ dại bám trên lồng, anh trực tiếp nhấc chiếc lồng lên. Có thể thấy anh không hài lòng lắm với thu hoạch trong lồng. Khi ống kính tiến lại gần xem kỹ, quả nhiên trong lồng chỉ có 2-3 con cá, mà kích thước cũng không lớn, nhìn khá giống cá lóc cảnh.
Anh lấy từ trong túi ra một chiếc bao tải da rắn. Dù thu hoạch không tốt, nhưng có cá thì vẫn phải thu. Sau đó, anh tiếp tục đi đến chiếc lồng thứ hai, không biết chiếc lồng này sẽ có thu hoạch ra sao. Anh nhấc lên xem, kết quả cũng không mấy khả quan, gần giống như chiếc lồng vừa rồi. Chỉ bắt được 3 con cá. Anh đành miễn cưỡng thu chúng lại. Dù chiếc lồng này cũng không như ý, nhưng anh vẫn không hề hoảng, bởi anh đã đặt khá nhiều chiếc lồng như thế này. Chiếc lồng thứ 3 được đặt ở một vị trí khá hiểm. Anh vất vả lội vào bên trong, cứ tưởng sẽ có hàng khủng, nào ngờ kết quả lại khiến anh thất vọng. Chiếc lồng này còn thu hoạch kém hơn, chỉ có đúng 1 con cá. Hiện tại, 3 chiếc lồng tuy không bắt được nhiều cá, nhưng may là vẫn chưa gặp phải thứ có hoa văn đáng sợ. Thế nhưng chiếc lồng thứ 4 cũng chỉ lác đác 2 con cá. Lúc này, anh bắt đầu hơi hoang mang, bởi chỉ còn lại chiếc lồng cuối cùng chưa thu. Anh chỉ hy vọng chiếc lồng cuối cùng sẽ mang đến cho họ chút bất ngờ, thế là họ đổi cho người quay phim ra tay, hy vọng đổi người thì vận may cũng đổi theo. Nhưng chiếc lồng cuối cùng mang đến cho họ không phải bất ngờ, mà là một phen hú vía. Vừa đến nơi, họ đã thấy chiếc lồng rung lắc liên tục. Anh lập tức cảm thấy có chuyện chẳng lành, cẩn thận vén đám cỏ phủ trên lồng ra. Trời đất ơi, lại gặp phải rắn nước rồi, nó vẫn còn rất hung dữ, không ngừng quẫy mạnh trong lồng, khiến anh sợ hãi vội rụt người lại. Người đồng hành lấy hết can đảm tiến lên xem, con rắn nước này còn há to miệng đe dọa. Nếu bị nó cắn một phát, không chết cũng phải mất một lớp da. Anh cũng chỉ biết bất lực, đành mang chiếc lồng lên bờ trước. Gặp phải thứ này đúng là quá xui xẻo, chẳng trách hôm nay thu hoạch lại kém như vậy. Nhưng anh cũng không biết phải làm gì với nó, muốn mang về xào ăn thì lại không đủ can đảm. Cuối cùng chỉ đành cắt một lỗ lớn trên lồng. Ấy vậy mà con rắn vẫn không chịu đi, nó cứ ngang nhiên bơi qua bơi lại. Anh không nhịn được, liền vung gậy xua đuổi. Lúc này nó mới miễn cưỡng bò ra khỏi lồng. May mà con rắn vẫn còn nương tay. Trong lồng vẫn để lại cho họ 2 con cá. Nếu trả bạn 500 một ngày, bạn có dám theo những ngư dân này đi bắt cá không? Những chiếc lồng đặt trong rừng mưa nhiệt đới bí ẩn, bạn sẽ không bao giờ biết bên trong sẽ chui vào thứ kỳ lạ gì. Có thể là những con lươn mang hoa văn như hình xăm, cũng có thể là rắn nước lè lưỡi đầy đáng sợ. Chỉ cần sơ suất một chút, cả làng có khi phải ăn cỗ. Anh lại chèo chiếc thuyền nhỏ ra ngoài làm việc. Nhiệm vụ lần này của họ là thu lại những chiếc bẫy cá cỡ lớn đã đặt dưới sông vài ngày trước. Nói là bắt cá, nhưng thường lại bắt được những thứ không ai ngờ tới. Không biết chiếc bẫy đầu tiên sẽ có thu hoạch gì. Chiếc lồng này tuy khá lớn, nhưng thu hoạch lại không mấy khả quan, chỉ bắt được chưa tới 1 con cá. Với kết quả như vậy, người ngư dân rõ ràng không hài lòng. Hơn nữa, con cá này cũng không phải mục tiêu của họ, nên anh đành thả nó trở lại dòng nước. Phải nói rằng, anh ngư dân này đúng là rất có nguyên tắc. Quan điểm sống quá chuẩn. Tiếp đó, họ lại đi thu chiếc lồng thứ 2. Những chiếc lồng họ đặt đều là loại cỡ lớn, mắt lưới rất rộng, cá mắc vào ít nhất cũng phải nặng hơn nửa ký. Nếu gặp may, cá khổng lồ vài chục cân cũng có thể mắc bẫy. Nhưng chiếc lồng thứ 2 này cũng chẳng có động tĩnh lớn. Xem ra thu hoạch lại không tốt rồi. Khi anh kéo chiếc lồng lên khỏi mặt nước xem thử, quả nhiên bên trong chỉ có 2 con cá. Tuy chiếc lồng này cũng không được như ý, nhưng anh vẫn không hề hoảng, bởi họ còn đặt thêm khá nhiều chiếc lồng khác. Sau khi thu cá xong, họ nhanh chóng đi thu chiếc lồng thứ 3. Anh đầy hy vọng kéo chiếc lồng lên khỏi mặt nước. Dù có vài tia nước bắn tung tóe, nhưng kết quả vẫn khiến anh thất vọng, trong lồng lại chỉ có 1 con cá. Anh cũng cảm thấy bất lực. 3 chiếc lồng liên tiếp đều thu hoạch thảm hại. May mắn là chưa gặp phải thứ kỳ lạ nào, chỉ có thể đặt hy vọng vào những chiếc lồng phía sau. Khi nhấc chiếc lồng thứ 4 lên, có thể thấy 1 con cá bị mắc ở mắt lưới, nhưng nó đã chết. Bất ngờ, trong lồng lại có 1 con cá lao lên. Điều này khiến anh nhìn thấy chút hy vọng. Anh liền kéo thẳng chiếc lồng lên thuyền. Dù chiếc lồng này vẫn chưa đạt kỳ vọng, nhưng đây cũng là chiếc có thu hoạch tốt nhất đến lúc này. Tổng cộng có 3 con cá, hơn nữa kích thước cũng khá lớn. Tuy mỗi chiếc lồng thu được không nhiều, nhưng gom lại cũng đã được hơn chục cân. Chiếc lồng thứ 5 cũng không có gì nổi bật, cũng chỉ thu được 2 con cá. Những con cá này về cơ bản đều là cá lóc. Hiện tại chỉ còn chiếc lồng cuối cùng chưa thu. Hy vọng chiếc lồng cuối cùng sẽ mang đến bất ngờ cho anh. Khi anh nhấc chiếc lồng lên, bên trong bỗng bắn lên một loạt nước. Cứ tưởng gặp được hàng lớn, nhưng chưa kịp vui mừng, một chiếc đuôi đầy hoa văn đã quẫy loạn, tạo ra tiếng động liên hồi. Anh lập tức cảm thấy không ổn, vội kéo chiếc lồng lên khỏi mặt nước. Trời ơi, lại gặp phải rắn nước rồi. Không cần nghĩ cũng cá trong lồng chắc chắn đã bị nó ăn sạch. Đối mặt với rắn nước, họ cũng chẳng có cách nào. Nếu bị thứ này cắn một phát, không chết cũng phải lột một lớp da. Họ chỉ có thể đứng nhìn nó trốn đi. Nhưng điều khiến họ không ngờ là trong lồng vẫn còn 1 con lươn hoa văn nước ngọt bản địa. Đáng tiếc là nó đã chết. Theo phán đoán của anh, có lẽ nó đã bị con rắn nước cắn chết. Hôm nay lại là một ngày khó quên. Bạn sẽ không bao giờ ngờ được những chiếc lồng đặt trong rừng mưa Đông Nam Á, khi kéo lên sẽ là lươn hoa văn, hay là họ hàng của cá sấu. Nếu may mắn, bạn có thể thu được con khổng lồ nặng vài chục cân. Anh chèo thuyền đi thu những chiếc bẫy cỡ lớn đã đặt dưới sông từ vài ngày trước. Nói là đặt bẫy để bắt cá, nhưng thường lại bắt được những thứ không ai ngờ tới. Hãy xem hôm nay anh sẽ gặp phải thứ kỳ lạ gì. Khi anh kéo chiếc lồng cá khổng lồ lên khỏi mặt nước, 1 con cá bất ngờ nhảy lên,
Xem ra chiếc lồng đầu tiên không làm anh thất vọng, điều này khiến anh vô cùng phấn khích. Anh nhanh chóng kéo chiếc lồng lên thuyền. Tuy trong lồng chỉ có một con cá, nhưng anh vẫn rất vui, bởi trong lồng không có sinh vật lạ nào khác, mà con cá này lại là cá chấm, kích thước cũng khá lớn. Sau khi thu con cá xong, anh lại đến chiếc lồng thứ hai, tìm thấy lồng rồi từ từ kéo lên. Những chiếc lồng của họ đều rất lớn. Nếu may mắn, cá lớn vài chục cân cũng có thể mắc bẫy. Không biết chiếc lồng này sẽ thu được gì. Chiếc lồng còn chưa được kéo lên, bên trong đã nổi lên những đợt nước dữ dội. Nhưng lúc này vẫn chưa nhìn rõ thứ bên trong. Anh vẫn chưa dám chắc đó là cá hay sinh vật khác. Cuối cùng, anh kéo chiếc lồng lên thuyền, lúc này mới nhìn rõ, hóa ra là một con cá trê lớn. Xem ra hôm nay vận may cũng khá tốt. Cả hai chiếc lồng đều có thu hoạch, nhưng chiếc lồng này quá lớn nên việc lấy cá ra cũng không tiện lắm. Loay hoay mất một lúc lâu, anh mới đưa được con cá ra ngoài. Sau đó, anh nhanh chóng đi đến vị trí chiếc lồng tiếp theo. Thuyền còn chưa tới nơi đã thấy chiếc lồng rung lắc liên tục. Có thể khiến chiếc lồng lớn như vậy tạo ra động tĩnh mạnh đến thế, thứ bên trong ít nhất cũng phải nặng 30-40 cân. Nếu là cá thì hôm nay đúng là chúng lớn. Anh chậm rãi kéo chiếc lồng lên, nhưng bên trong lại bất ngờ yên ắng. Điều này khiến anh có linh cảm chẳng lành. Bỗng nhiên, bên trong thò ra một cái đầu. Trời ơi, hóa ra là một con rắn nước. Thứ này còn được gọi là tam tẩu. Dù anh đã chuẩn bị tinh thần, nhưng vẫn bị nó làm cho giật mình, bởi con vật này quá hung dữ. Có lẽ nó chui vào lồng để ăn trộm cá, nên mới bị mắc kẹt bên trong. May là anh không thích bắt loài rắn nước này. Anh mở lồng cá ra rồi thả nó đi. Nếu hôm nay gặp tới 3 con, chắc họ sẽ không may mắn như vậy. Con rắn nước này cũng còn nương tay. Trong lồng vẫn để lại cho họ một con cá. Bắt cá ở đây kích thích thật đấy. Khi đánh bắt trong rừng mưa nhiệt đới bí ẩn, bạn nhất định phải cẩn thận, bởi trong lồng cá không chỉ có thể chui vào lươn hoa văn, mà ngay cả rắn nước cũng thường xuyên ghé thăm. Chỉ cần sơ suất một chút, có khi cả làng phải ăn cỗ. Dù là như vậy, họ vẫn phải mạo hiểm đến đây thu lồng. Bởi ở nơi này, ngoài đánh bắt cá ra vẫn là đánh bắt cá. Ai bảo nguồn lợi thủy sản ở đây quá dồi dào chứ. Nhưng chiếc lồng đầu tiên anh thu lên, bên trong lại không có cá. Thế nhưng lại có thu hoạch bất ngờ, bên trong có vài con tôm lớn. Chúng được gọi là tôm càng xanh, giá trị còn cao hơn cá rất nhiều. Tôm càng xanh được mệnh danh là vua tôm nước ngọt. Con lớn nhất có thể dài tới 40 cm, nặng nhất có thể đạt tới 600 g. Thịt vừa tươi ngon, lại giàu dinh dưỡng, nên rất được nhiều người yêu thích. Nhìn con này mà nặng cũng phải hơn nửa cân, chỉ một con thôi chắc cũng đủ khiến bạn no bụng rồi. Vậy chiếc lồng thứ hai sẽ có gì bên trong? Bản thân anh cũng chưa thể biết được. Khi anh kéo chiếc lồng lên khỏi mặt nước, anh lập tức giật mình kêu lên. Chẳng lẽ lại là thứ kỳ lạ gì sao? May quá, hóa ra chỉ là một con rùa già. Rùa vốn tượng trưng cho may mắn và trường thọ. Anh không hề làm hại nó, mà thả nó về tự nhiên ngay lập tức. Biết đâu việc phóng sinh sẽ mang lại vận may cho anh. Tiếp đó, anh lại đến vị trí chiếc lồng thứ ba, tìm sợi dây buộc trên chiếc lồng cá, rồi từ từ kéo lên. Họ đều dùng những chiếc lồng cỡ lớn. Nếu gặp may, cá khổng lồ vài chục cân cũng có thể mắc bẫy, nhưng chiếc lồng này không có động tĩnh lớn. Xem ra chẳng có con khổng lồ nào rồi. Quả nhiên bên trong vẫn không có cá, mà lại là vài con tôm càng xanh. Bắt được loại tôm này, anh vẫn rất vui. Những con tôm này con nào cũng bóng đẹp, mỗi con đều nặng hơn nửa cân. Mang ra chợ đều là hàng ngon rất được săn đón. Sau khi thu hết tôm, anh chèo thuyền thật nhanh đến chiếc lồng cuối cùng. Chiếc lồng này khiến anh cảm thấy bất ngờ. Cả chiếc lồng nằm lộ hẳn bên ngoài. Điều khiến anh bất ngờ hơn là bên trong còn có một con kỳ đà khổng lồ. Nó còn được gọi là tam tẩu. Đáng ghét hơn là nó còn tỏ ra rất đắc ý, há miệng liên tục như đang khiêu khích. Xem ra toàn bộ cá trong lồng đã bị nó ăn sạch. Anh chỉ biết cạn lời, cá vất vả lắm mới bẫy được, cuối cùng lại thành bữa ngon cho kỳ đà. Nhưng anh cũng chẳng thể làm gì nó, đành cắt một lỗ trên chiếc lồng cá để thả nó ra ngoài, hy vọng lần sau nó đừng quay lại nữa. Bắt cá ở nơi này đúng là kích thích phải không? Còn anh thì cũng biết tận hưởng lắm. Vừa về đã đem chiên 2 con tôm lớn. Nhìn phần thịt tôm vàng rụm giòn rụm này xem, tôi nhìn mà nước miếng sắp chảy ra rồi. Bình thường họ đều không nỡ ăn, bởi còn phải mang đi bán. Lần này anh chỉ làm cho con trai mình ăn.